máy bay kìa. Chồng mới vượt khó khăn lại luôn ý, là có máy bay xuất hiện á chồng. Chồng mùa hè luôn gắn liền với những hình ảnh của những bãi biển, picnic cắm trại và cà rem đủ màu sắc. Tụi mình cũng không ngoại lệ, Adelaide lại sở hữu những bãi biển đẹp mê ly. Những hoạt động ngoài trời lại không thể bỏ qua. Đây là thời điểm của những chuyến đi biển, dành thời gian ngắm biển và gần hơn với mẹ của thiên nhiên. Mời mọi người cùng đi biển với tụi mình nhé! Dưới góc nhìn của tụi mình thì biển luôn gắn liền với những quán cà phê với view đại dương mênh mông, những cây cà rem mát lạnh và đủ màu sắc, hoàng hôn và trải khăn ngồi ngắm cỏ cây, chim chóc, người người cười rôm rã và người bạn đời. Đúng là một combo biển siêu chuẩn luôn á. Reading books and sipping coffee, I forgot how much I love getting lost in words. To get here, took the world falling apart. Nó tưởng điện thoại em là đồ ăn á mi. Lại nó ngậm nó gấp cái điện thoại của em đi luôn. Take a step back to remember how lucky we are. It's like time is falling asleep. Đi về hướng phía nam, Adelaide sở hữu đặc sản với những bãi biển đẹp hút hồn dọc về bán đảo Fleurieu. Hôm nay mình và anh bạn đời dành chút thời gian ngày nghỉ cùng với nhau lái xe đến Hallett Cove, một vùng ngoại ô ven biển của Adelaide, cách trung tâm khoảng 30 cây số.
chứ. Kìa, còn được camping ở dưới nữa kìa chồng kìa. Đó, chồng nói tặng đá đó hả? Ở đó cái tặng nó đứng nó cao khá. Nè. Đẹp quá. Cưng kìa. Anh bạn đời có vẻ rất thích nơi này. Nó là khá là bình yên và cảnh biển chỉ làm anh muốn xuống biển bơi. Để hôm nào xách cần câu ra đây, hai vợ chồng săn mớ cá tươi về cho vợ làm gỏi. Kiểu mà cua là ngồi ở bãi biển Vũng Tàu mà cua cua gái vậy, cua gì cua ghẻ hả, cua ghẻ tưởng cua gái. Just change the world. I know you're changing mine. Someday you might have a family. Don't worry, take your time. Here by your side, I love you 'cause you're a piece. Chồng ơi, máy bay kìa. Chồng mới vượt khó khăn lại luôn ấy. Là có máy bay xuất hiện đó chồng. Chồng. I love you 'cause you're a piece of my heart.